Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với loạt video về Best Practice trên bộ điều khiển Cisco C9008. Trong video trước thì chúng ta đã cùng tìm hiểu về các mode trên controller. Đó là vấn đề rất quan trọng mà các bạn nên kiểm tra ngay khi mới bắt đầu cài đặt để tối đa hóa tài nguyên hệ thống. Trong video này thì mình sẽ đưa ra một số tính năng trên controller liên quan đến SSID và các cấu hình trên SSID mà các bạn nên enable hoặc disable đi để đạt được hiệu suất tốt nhất cho từng trường hợp nhé. Ok, let's go! Đầu tiên phải kể đến là số lượng SSID trong một mạng wireless LAN. Các bộ phát Wi-Fi và controller hiện nay hỗ trợ các bạn tạo rất nhiều SSID, có thể lên tới 16. Tuy nhiên thì cái việc mà tạo nhiều SSID sẽ làm giảm hiệu suất mạng Wi-Fi đi rất nhiều. Nó xuất phát từ cả phía Wi-Fi và thiết bị client nữa. Để đơn giản thì các bạn có thể hiểu như thế này. Mỗi khi các bạn tạo một SSID để phát Wi-Fi cho người dùng thì nó sẽ cần phải có một cái gọi là probe responsive và một gửi ra các frame beacon định kỳ để báo hiệu cho các thiết bị client biết sự tồn tại của SSID đó và nhiều chức năng khác. Các gói tin này là riêng biệt giữa các SSID. Do vậy, khi số lượng SSID tăng lên thì số lượng probe responsive và beacon frame cũng tăng lên tương ứng. Do đó, thời gian mà RF dành cho việc truyền dữ liệu giảm xuống vì nó cần dành thêm thời gian để xử lý beacon, nên các bạn sẽ cảm thấy tốc độ Wi-Fi chậm đi rất nhiều khi có nhiều SSID. Ngoài ra thì một số thiết bị client như là PDA, điện thoại, Wi-Fi, máy quét mã vạch v.v. không thể xử lý được một số lượng lớn về thông tin BSSID do cấu hình phần network của các thiết bị này rất kém. Do vậy có thể dẫn tới tình trạng các thiết bị đó tự động kết nối lại Wi-Fi hoặc lỗi không kết nối được. Vấn đề này sẽ gây ảnh hưởng rất nhiều trong trường hợp Wi-Fi của các bạn vẫn bật các data rate 1 và 2 m để hỗ trợ các tiêu chuẩn Wi-Fi 11B. Các beacon frame thì tương đối nhỏ, nhưng nếu có nhiều gói được gửi đồng thời và các AP liền kề có thể cùng thấy trên cùng một cây và beacon đó được gửi ở các tốc độ 1 hoặc 2 m thì RF sẽ mất một khoảng thời gian tương đối dài để gửi tất cả các beacon frame, dẫn tới thời gian RF sử dụng để truyền dữ liệu người dùng sẽ giảm. Điều này thì đã gặp trong thực tế rất là nhiều rồi. Có nhiều hệ thống ban đầu người dùng sử dụng Wi-Fi rất chậm, nhưng khi xóa bớt SSID thì hiệu suất nó sẽ tăng lên đáng kể. Do vậy, không chỉ Cisco mà các hãng khác cũng khuyến nghị chúng ta nên giới hạn số lượng SSID được phát sóng trên một hoặc một số AP cùng một khu vực thì chỉ nên dưới 4 thôi. Các bạn có thể tạo một SSID cho guest với Wi-Fi marketing, còn lại 3 SSID các bạn có thể thiết kế cho từng phòng ban hoặc bộ phận. Nhưng nếu không cần thiết thì các bạn có thể gộp lại cũng được. Nói chung là càng ít càng tốt. Vấn đề thứ hai liên quan đến phần data rate mà mình vừa đề cập. Các bạn vào menu Network trong mục Radio Configuration. Ở đây sẽ có các tùy chọn data rate cho cả hai băng tần. Đây là các chuẩn Wi-Fi và data rate tương ứng. Theo quy định thì các bộ phát Wi-Fi ngày nay vẫn phải hỗ trợ đầy đủ các mức data rate để hỗ trợ các thiết bị chuẩn Wi-Fi thấp nhất là 802.11b với data rate tối đa là 11 m, nên mặc định các mức data rate đều phải được bật. Tuy nhiên, các thiết bị ngày nay đều hỗ trợ từ chuẩn Wi-Fi 801.11n trở lên rồi, do đó các bạn có thể tắt các tốc độ dữ liệu thấp đi. Tuy nhiên thì khi tắt đi thì cái vùng phủ sóng của Wi-Fi sẽ nhỏ hơn ban đầu, nên nếu các bạn cần vùng phủ sóng thì có thể bật. Nhưng lúc này người dùng có thể kết nối được Wi-Fi thì cũng rất chậm, mà nó cũng ảnh hưởng đến quá trình RF xử lý beacon như mình vừa đề cập nữa. Với hệ thống thực tế thì các bạn nên thiết kế Wi-Fi phủ sóng đủ tốt và tắt các tốc độ thấp này đi thì người dùng đạt được băng thông cao hơn, mà Wi-Fi sẽ giảm thời gian RF xử lý beacon và sẽ dành nhiều thời gian xử lý data của người dùng, nên kết nối Wi-Fi cũng sẽ nhanh hơn nhiều. Theo recommend của Cisco thì với mạng doanh nghiệp thông thường, các bạn nên tắt các mức dữ liệu từ 6, 9 của băng tần 5 GHz và tốc độ 1, 2 và 5,5 m thành disable. Còn 11 m thành not mandatory của băng tần 2.4 GHz hoặc có thể disable các mức dữ liệu cao hơn nếu các bạn thiết kế Wi-Fi đủ dài. Thứ ba là với tính năng Ironet IE. Các bạn có thể tìm thấy cài đặt này trong mục menu Configuration Wireless LAN. Chọn Edit một SSID và chuyển sang tab Advanced. Ở đây sẽ có tùy chọn để chúng ta tắt hoặc bật tính năng này lên. Ironet IE là một tính năng độc quyền trên các thiết bị của Cisco. Mục đích của nó là để các thiết bị client của Cisco sử dụng để kết nối tốt hơn.
Khi Ironet IE được bật thì các bộ Wi-Fi sẽ gửi kèm các thông tin như tên Wi-Fi, tải, số lượng client đang kết nối đến AP đó, vân vân. Các thiết bị client có tính năng Cisco Client Extension, viết tắt là CCX, sẽ sử dụng các thông tin trên để lựa chọn AP tốt nhất để kết nối. Các bạn lưu ý là client phải hỗ trợ CCX thì mới có thể sử dụng được các thông tin mở rộng của Ironet IE để kết nối nhé. Hiện nay thì CCX đã có trên tất cả các thiết bị client không phải Cisco rồi. Ngoài việc client sẽ lựa chọn được AP tốt nhất để kết nối thì cũng có một số lợi ích liên quan đến bảo mật, hiệu suất tổng thể của mạng Wi-Fi do client sẽ kết nối đến AP chịu tải ít hơn, chuyển vùng nhanh hơn và quản lý điện năng tiêu thụ tốt hơn. Mặc dù có khá nhiều lợi ích khi bật, tuy nhiên các bạn sẽ gặp rất nhiều vấn đề khi client không hỗ trợ CCX hoặc tính tương thích. Người dùng không tương thích có thể không kết nối được đến SSID hoặc mất rất nhiều thời gian để kết nối. Do vậy, tính năng này mặc định được disable, chúng ta chỉ bật khi có nhu cầu thôi. Tính năng này sẽ hữu dụng khi toàn bộ client hỗ trợ CCX, nên nó sẽ được khuyến nghị dùng với các thiết bị của Cisco như là Cisco Voice, hoặc các bạn có thể test với mạng Wi-Fi cho người dùng nội bộ. Nếu bật tính năng này lên và người dùng kết nối bình thường thì các bạn có thể bật. Với mạng cho khách thì các bạn nên tắt tính năng này đi, bởi vì là khách ra vào liên tục thì chúng ta cũng không thể quản lý và xử lý từng vấn đề được. Tùy chọn thứ tư là Load Balance, nó cũng ở ngay trong tab Advanced thôi. Load Balance là tính năng để cân bằng tải người dùng giữa các AP. Cân bằng tải sẽ rất hữu ích trong các môi trường nhiều người dùng và có nhiều AP cùng khả dụng cho những người dùng đó. Ví dụ như các phòng họp, hội trường, quán bia. Nó sẽ giúp cho một AP nào đó không bị quá tải do người dùng chỉ kết nối đến nó. Ví dụ chúng ta có 2 AP, số lượng client trên AP1 nhiều hơn số lượng client trên AP2 thì AP1 sẽ được coi là bận hơn. Khi client kết nối vào AP1 thì nó sẽ nhận được một gói tin báo rằng AP1 đang bận và lúc đó client sẽ kết nối tới AP2. Khi đó thì hai AP sẽ được cân bằng tải về số lượng người dùng. Có hai tham số mà các bạn có thể cấu hình liên quan đến Load Balancing. Các bạn vào menu Advanced trong mục Wireless. Nó sẽ ở tab Load Balancing. Phần Load Balancing Window, các bạn nhập số lượng client. Thông số này đã được test hoạt động tối ưu là 5 hoặc cao hơn. Còn phần Load Balancing Denial Count là số lần mà AP từ chối client. Ví dụ các bạn cấu hình là 3, thì ở 3 lần đầu AP1 sẽ từ chối client kết nối đến. Nhưng nếu client đó vẫn cố gắng kết nối đến AP1 lần thứ tư mà không chịu kết nối vào AP2 thì nó sẽ được chấp nhận kết nối đến AP1 vào lần thứ tư này. Load Balance nên được bật trên các SSID. Tuy nhiên với các nội dung nhạy cảm như Voice thì các bạn nên test hoặc là tắt đi do nó có thể gây ra sự cố khi roaming của các dịch vụ Voice. Tùy chọn Band Select thì sẽ ảnh hưởng đến quá trình quét ban đầu của thiết bị, hướng thiết bị đến việc ưu tiên kết nối đến băng tần 5 GHz, trì hoãn phản hồi từ băng tần 2.4 GHz dựa trên các thuật toán của controller. Nói chung với tính năng này, khi máy khách ở trong vùng tín hiệu tốt thì nó sẽ ưu tiên kết nối vào băng tần 5 GHz hơn là 2.4 GHz, qua đó đạt được băng thông cao hơn và giảm nhiễu. Cuối cùng sẽ là một số cài đặt liên quan đến các thiết bị của Apple như iPhone. Trong hệ thống mạng ở bất kỳ đâu thì cũng sẽ luôn có các thiết bị Apple, bao gồm MacBook này, điện thoại iPhone hay là đồng hồ thông minh của Apple. Và không giống như các điện thoại Android hay là máy tính Windows, các thiết bị Apple gặp khá nhiều vấn đề với Wi-Fi. Do vậy khi tạo SSID trong môi trường thiết bị hỗn hợp, các bạn nên cấu hình thêm một số tùy chọn để tối ưu thêm cho các thiết bị Apple này. Đầu tiên, các bạn vào tab Security. Trong mục này các bạn nên bật tính năng Fast Transition và để nó ở chế độ Adaptive Enable. Khi sử dụng Fast Translation, các bạn cần đảm bảo tính năng Over the DF và PMF đang được disable. Đây đều là các option mặc định, nên các bạn chỉ cần đảm bảo không bật các tính năng này khi cấu hình là được. Phần Authent Key sẽ là PSK hoặc 802.1x nếu các bạn xác thực qua cổng. Đây là các option khuyến nghị khi bạn sử dụng cùng với Fast Transition. Chuyển sang Table Advanced. Trong mục Assisted Roaming, các bạn tích chọn Neighbor List và Dual Band Neighbor List và BSS Transition trong 11V BSS. Ngoài ra thì các thiết bị Apple sử dụng 802.11r, 802.11k và 802.11v mới hơn để roaming. Do vậy thì các bạn cũng cần đảm bảo Optimize Roaming đang được tắt nhé.
Các bạn có thể vào menu Advanced trong mục Wireless. Chọn Table Optimize Roaming. Tính năng này mặc định được Disable. Các bạn không nên sử dụng tính năng này mà nên dùng các tiêu chuẩn roaming mới hơn. Cuối cùng là về EDCA. Các bạn vào menu Parameter trong mục Radio Configuration. Ở đây chúng ta sẽ có tùy chọn là EDCA Profile. Profile này được thiết kế để ưu tiên cho các lưu lượng thoại và video. Mặc định sẽ là WME Default trong khi mạng không có thoại hoặc video được triển khai. Còn trong trường hợp có nhiều thiết bị Apple thì các bạn chọn EDCA Profile này thành Fast LAN trên băng tần 5 GHz để cải thiện hiệu suất mạng cho các thiết bị Apple trong mạng. Ok, trên đây là phần recommend khi các bạn thiết kế SSID trong mạng. Nếu các bạn có bất kỳ góp ý hay thắc mắc nào thì cứ để lại comment để mọi người cùng trao đổi nhé. Và hãy like, share cũng như là subscribe để nhận thêm những video mới nhất từ CNTT Shop bạn nhé.